bùn. Hôm nay bạn dọn dẹp nhà cửa, bạn đi học về. Con thấy sạch hay bẩn? Con phải đứng lên trên con quét, nó đỡ bị dễ vào chân. Đấy, con đứng lên trên con quét, bậc trên ở trong rồi, sát trên tường, nhìn thấy bụi không? Đấy, đấy, wow, quét này ra. Con đứng lên trên con quét, con đứng lên trên con quét bậc dưới. Đấy, thì rồi không bị dính vào chân. Quét xong bậc dưới thì lại bước xuống dưới, xong lại quét bậc dưới nữa, đúng không?